hôm nay là ngày cuối cùng của năm nay. Sang ngày hôm sau là mùa đông rồi, nhưng mà Bobby đang bị vậy. Hình như là đang bị đau. Cảm giác như đang có bị gì đó. Đâu rồi, Bobby bị sao vậy? Đâu rồi? Bobby đâu rồi ta? À, một con chim. Nó bị đâu? À thì ra là con chim. Con chim bị đâu? Cái này bị gãy cánh. Cái chuyện gì vậy? Nó nè, di chuyển rồi, đôi cánh của nó đã di chuyển rồi, nó nhích rồi. Vậy là nó đã tự động rồi, nó bay được rồi. Yeah. Wow, hay quá à, 2 con luôn. Wow, bay mất tiêu rồi. Chắc phải kiếm bông tặng cho Bobby thôi, nhưng mà Bobby không thích bông kia. Bobby thích trứng gà, vậy mình sẽ lấy trứng gà mình tặng. Hôm nay ngày cuối cùng rồi. À, Bobby thích mật ong, đúng rồi. Nó lấy mật ong tặng cho Bobby. Đây, tặng cho Bobby mật ong nè, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Chúng ta cùng nhau đón ngày cuối cùng và chào mừng ngày mới, năm mới nha các bạn. Thank you honey. Wow, bây giờ chúng ta... Ê, con chú chó đứng lại. Mình chưa nựng chú chó nữa. Vào lại rồi. Không biết bảy chú lùn làm mấy ngày nữa mấy bảy chú lùn nghỉ đây. Mình xem coi. Rồi trái tim hơi rớt quá trời luôn. Các bạn chúng mình cần phải tặng đồ cho bảy chú lùn rồi. Qua mùa sau cô lại sẽ tặng đồ cho bảy chú lùn. Mong sẽ lên được nhiều trái tim. Bán cho táo đi. Mình sẽ dọn dẹp khu vườn của mình. Trước đó mình phải lụm cái đồ cắt cỏ, đồ cắt cây của mình đã, mình mới dọn dẹp được. Tưới nước nè. Nhanh lên. Xong rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi ra chăm sóc cho chú ngựa. Ôi, chú cù sao ra đây rồi? Hello, Kai sao ra đây rồi, đi vô. Trời ơi, chú cù đâu ra ngoài đường vậy? Đi vào. Đẩy chú cù mệt quá. Đi vô. Đi vô chồng đi. Có bảy chú lùn chăm sóc cho. Jackie. Wow, chúng ta được 42.000 tiền. Xem coi những chú cù chúng ta. Đây, Hercules đã đầy trái tim luôn. Năm sau cho đi thi hoa hậu bò là đậu chắc. 10 trái tim là đậu chắc luôn. Đi nào. Xem nó hư coi, có hư không? Nothing. Giờ chúng ta làm gì nữa ta? Phải đến mấy giờ mới... À, cho cá ăn cái đã. 9 giờ hay 10 giờ gì đó. Cái ông kia ổng mới, ông hội rèn á, bác hội rèn đó, mới mở cửa cho mình vào. Không biết cá lớn chưa, bắt coi thử coi. Trời, cá còn chút xíu à. Bắt hết luôn coi. Cá chút xíu à. Cá chưa chịu lớn nữa. Lại đi. Chắc tại cô liều bỏ đói nó biết chứ. Không cho nó ăn mà. Cho thêm một cái nữa nè. Ăn đi.
Đi thôi, đi qua lấy cái xẻng thôi. Nồm nóng quá, không biết mùa mới như nào đây. Chắc hấp dẫn lắm hả các bạn? Mùa mới đó. Đón mùa cũ và chào mừng mùa mới. Hey, xong rồi trả cho tôi đi. Cho tôi về. Yeah, có đồ xịn xài rồi, mừng quá. Về cắt cho các bạn xem nè. Mình ghé qua mua thức ăn cho bò nữa. Nhiều thức ăn cho bò hết rồi. Còn 245, đủ cho 10 ngày nữa, 12 ngày nữa. Đi nào. Biểu diễn cho các bạn xem nè. Cắt đây đi, xem nè. 1, 2, 3, 4. Cắt một cái. Cắt hai cái. Đó, chỉ cắt. Wow, thấy đã ghê chưa. Bây giờ mình sẽ kèm theo cái này để mình thu hoạch. Đó là công dụng của cái đầu cắt đó. Cắt được rất là nhiều để cắt cỏ cho bò ăn đó. Nhưng mà mình chưa có cỏ, mình phải trồng cỏ nữa mới được. Chúng ta đi thu hoạch những trái còn lại còn sót. Và xong rồi mình sẽ đi ngủ đón chào năm mới. Mùa mới chứ quên nói nhầm. Mùa mới là mùa đông. Đây là mùa hạ đã xong rồi. Nhanh lên, nồm nóng quá. Mùa mới rất là đẹp nha. Mùa đông đó. Yeah. Mùa sau cô này sẽ trồng bông rất là nhiều. Trồng full bông luôn. Đầy nhóc bông luôn, hết khu vườn toàn là bông thôi. Mùa tới nữa đó. Ý cô này nói là mùa xuân á, chứ mùa đông mình đâu có trồng trọt được. Xong, hết chưa? Hết rồi. Còn những cây này là tự động là sang mùa mới là tự động nó sẽ mất hết. Bây giờ mình đi nói chuyện với bò cừu gà nữa rồi đi ngủ là vừa. Mình phải đặt cái đồ lại, chứ không mà mình lỡ tay một cái là mình đánh con cừu là mình mất cái tim á. Mấy chú cừu trần trụi hết rồi, bị cắt lông hết rồi. Ken. Hai đây, Ken. Mấy bạn này đều có sữa hết rồi. Đây là Kai nè, nãy mình nói chuyện rồi. Bibo. Doraemon. Một đống bạn ở đây luôn. Hercules. Psycho. Đây là ai? Mắt. Đi xuống bạn ơi, cho mình vô mình nói chuyện. Đây là Cool. Mấy chú bò chúng ta bự hết rồi. Bạn này chắc cũng có sữa hết rồi. Còn mày nhỏ xíu nè. Mày là Kokumi, nhỏ xíu à. Seiko. Lily. Cheyenne. Doraemon nói chuyện rồi. Còn mấy bạn nữa thôi, cố lên. Là xong chúng ta có thể ngủ rồi. Meo meo. Meo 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 rửa mặt như mèo. Lola. Meo meo. Mình dùng cái chuông lắc cho bạn kia ra. Đi ra đây, đi ra đây, mau lên, đi ra đây. Nói chuyện nè. Tina, xong, hoàn thành. Về ngủ thôi, đón mùa mới thôi.
biệt vui vẻ. Đi nào, đi ngủ thôi. Chào Buri luôn nha. Mình đi ngủ đây, mình đón mùa mới. Rồi, đi ngủ nào. Đón mùa mới là mùa đông. Kiên còn, mùa đông đã tới rồi. Yeah, thứ bảy luôn. Vậy là chúng ta chào Buri đã. Chào buổi sáng tốt lành và mùa mới. Wow, xem nè, hôm nay thứ bảy là có chương trình thời tiết, và ngày mai có bão tuyết. Nguy hiểm quá. TV shopping. Hôm nay có TV shopping, mình phải mua đồ 5.000 luôn. Cái gì vậy ta? Cái gì mà 5.000 như vậy? Mắc á. Lễ hội gì đây? Hôm nay không có lễ hội mà ngày 10 có lễ hội nè, 14 có lễ hội, 24 và 30. Wow, nhiều đó. Hôm nay không có lễ hội nào hết. Đi thôi, let's go, ra ngoài nào. Thấy chưa, mùa đông đẹp chưa, có dấu chân nữa kìa, đi có dấu chân luôn, thấy chưa? Mùa đông mấy cái cây của mình tự động nó mất hết luôn. Các bạn thấy hay ghê chưa? Nhưng mà mật ong mình có nha, mình lại lấy mật ong bình thường. Wow, xem đây, vô nhà vườn ươm. Hôm nay bà chú Lùng có qua làm việc không? Mình xem đã. Rồi sao bà chú Lùng không qua làm việc rồi, mình phải đi mời bà chú Lùng rồi. Dạ, hôm nay mình phải chăm sóc bò gà cừu đó các bạn ơi. Bị cạp. Nhưng không sao. Cô làm tí xíu là xong thôi. À, đặc biệt nha, hôm nay mình lên núi á, có cái hang pha lê rất đã. Để cô Lì giới thiệu cho các bạn xem. Hang pha lê mình có thể đào được nhiều thứ lắm. Wow, xuống sắc kỳ đã. Những chú bò đấy để mình làm sao. Mình đi đào đi. Nôn nóng á, lên đào trước. Rồi làm cho sắc kỳ xong đã và chăm sóc già luôn. Rồi mình lên núi nha. Bye bye sắc kỳ. Mùa đông đến rồi, mùa đông đến rồi. Cầm theo cái này cho cá ăn luôn. Ăn đi. Bây giờ trời bể luôn rồi. À quên, mặt hồ của cô Lì bị đóng băng rồi, hàng chi giục cái nó mất luôn. Cá chết chết queo hết rồi á. Còn 5 con yêu quyên nè, nhưng mà không cho ăn được. Oh my god. Mặt hồ bị đóng băng rồi. Không biết mùa này có ra ngoài câu cá được không nữa. Cho gà ăn thôi. Giờ 30 sáng ngày 1 của mùa đông. Sao bị thiếu hành trứng rồi? Bạn nào giấu hành trứng của cô Lì rồi? Bị thiếu hành trứng rồi ta. Còn trứng nữa đâu? Mất hành trứng rồi. Kiểm tra lại coi, mấy chú gà mất trái tim không? Mất trái tim thì mất một trứng đó. Hình như là có nè các bạn. Bạn Nobita bị mất một trứng gà. Hèn chi. Hình như bảy chú Lùn chăm sóc không kỹ mấy chú gà cho cô Lì. Bởi vậy. Đi nào. Mình lên núi mình đào vàng trước. À quên, nó lấy cần câu cá theo. Mình vô hang đó mình câu cá được đó các bạn.
vô hang mình câu cá được. Cái hầm cuối cùng, tầng cuối cùng là mình phải câu cá bự nữa là khác. Vì vậy thì mình sẽ mang theo dụng cụ câu cá, nhưng mà không biết có câu được hay không, không biết có cho mình câu cá không nữa. Bỏ đồ túi nước ở nhà đi. Rồi, go, đi nào, let's go. Go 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 go, đi thôi, mùa đông thật đã, thật tuyệt vời. Dòng sông vẫn còn chảy luôn nha, mình vẫn câu cá được. Không biết có củi không ta? Có củi bình thường. Bé Hát Bính vẫn còn đứng ở trên ngắm hồ nước. Mình đi lên đây, mình đào pha lê kim cương á, có kim cương và pha lê nữa, đã lắm. Cẩm thạch rất là nhiều. Đây nè, thấy chưa, mặt hồ đóng băng mình có thể đi qua nè, đây, thấy chưa, đây có một cái hang nằm giữa hồ. Hang này VIP lắm, tiền nhiều lắm, mùa đông mình chỉ có đi đào cái này để kiếm tiền thôi. Bỏ đi, con này sale rồi, bỏ luôn. Mình kiếm hang mình xuống, càng xuống sâu thì vật phẩm quý giá càng nhiều. Mấy hầm đào toàn đá thôi. Các bạn đợi tí nhé. Cô này phải vừa sale lại vừa đào nó mới ra mau để tiết kiệm sức lực, để mình xuống tầng cuối cùng. Tầng 20 mấy lận. Hầm này là mình có cái táo sức mạnh nữa đó. Đá cuội, bỏ vô luôn. Hầm này đã còn đầu xịn không à, đào rất là nhiều tiền, nhưng mà nó hơi xa, đi hơi xa hơi cực. Đó, cái này viên gì đây? Orichacum. Bỏ vô. Mình kiếm thôi, mình đi kiếm pha lê đi. Pha lê và kim cương này nọ, nó mới đẹp chứ mấy cái này là xấu quắc à, đâu có đẹp đâu. Không có giá trị nữa. Chủ yếu mình xuống dần tầng cuối cùng để mình câu cá nữa anh chị. Quên mất. Đó, đây một viên nè, viên này mình về mình làm cái đổ làm phô mai đó. Và phô mai và đánh sợi nữa, còn cái nào mình đánh sợi nữa, cái này bỏ đi không cần. Mình cô lì đào cho các bạn xem thôi, chứ cái đó thật sự không cần, cái đó rất rẻ tiền. Trái táo làm việc, wow, lên được trái táo làm việc 5 trái luôn, cho sức mạnh, yeah, haha, sướng. Tầng xuống luôn rồi, vậy được 5 trái rồi, 5 trái táo rồi, mừng quá đi. Đá cuội cũng không cần luôn, bây giờ mình cần cái này thôi, đó, bỏ vô. Chủ yếu kiếm hàng xuống dưới câu cá dưới bự lắm các bạn ơi. Trời, không có gì hết vậy. Có vẻ mình xuống không nổi rồi, còn dính cái này không à, thôi lụm luôn đi. Như vậy chắc để bữa sau cô Lì sẽ giới thiệu với các bạn câu cá dưới tầng cuối cùng. Bây giờ cô Lì bận một số việc rồi, cho nên là cô Lì sẽ làm nốt việc này và mình sẽ đi về bán đồ và tham quan xung quanh khu vườn. Bữa sau mình câu cá đi, làm được chiếc cá sức mạnh là cô Lì vui rồi. Cái gì đây? Cái gì ta? Mr. Onion gì vậy? Dục được không ta? Này đang gì cất thử coi. Cô này quên mất sale rồi. Vậy là mất luôn cái miếng đó rồi. Chắc một lá thư hay cái gì đó. Từ từ đào mình cũng sẽ lụm đề thôi. Thôi, sao hết rồi? Không được cái gì hết vậy? Có vẻ không may mắn rồi các bạn ơi. Ôi, có cái hang kìa. Hình như mình xuống tới hang động
câu cá luôn rồi. Hèn chi cái này phải không ta? Hay cái này câu cá không ta? Cô lại biết phải không? Thấy có nước kìa, mình thử coi. À, câu được luôn nè. Oh my god, giờ mình câu cá luôn nha. Thử xem thôi. Không biết có cá cắn câu không nữa. Hay cần câu vậy không có cá không thèm ăn. Xuống sâu quá anh chị không biết nữa, chưa đặt pha lê đầy đủ nữa. Giờ mình xuống cả tầng 7 tầng 8 thôi được rồi. Không cần xuống sâu. Không biết có cá không ta? Chờ tí đi, mình chờ tí xem sao. Có, ôi trời xương cá, có cá nha các bạn, vậy là có cá. Mà trúng cái xương cá. Có vẻ tầng này cá bột lắm á. Mình phải chờ hơi lâu. Các bạn hãy đăng ký là thành viên của Cu Lì TV để là người nhận được những video đồ chơi và video game mới nhất nha. Không thấy cá cắn câu nữa rồi. Chỗ này không có cá. Đó, hụt rồi. Oh my god. Chờ nào. Thử lần nữa nha. Đó. Ôi trời ơi, hụt rồi. Cố lên. Cá ở đây khôn quá à. Đó, trời ơi. Có vẻ cần câu này không thích hợp rồi. Mình còn một cần câu nữa, nhưng mà khi mình câu đủ cá kìa, ra xin cái ông lão ngoài bến thuyền đó, mình sẽ được một cần câu mới, cần câu rất xịn. Mình phải gặp cá lớn, cá to. Còn mong dính một con đây cho các bạn xem coi con cá như nào. Cô Lì cũng nôn nóng muốn xem con cá như nào đây. Trời ơi, không ăn rồi. Cố lên. Yeah. Vất vả chưa, các bạn thấy vất vả chưa nè. Đó, trời ơi. Khó lắm mà được giật cần câu mà không dính. Oh my god. 5, 4, 3, 2, 1, dính nè. Cô Lì ảo tưởng quá à. Cá chưa cắn câu nữa mà dính đâu. Thật khó đúng không các bạn? Để cô Lì nghiên cứu lại câu cá ở đây nha. Bây giờ mình đi tham quan đi. Trời ơi, chưa có gì hết mà. Đi về rồi, mình vô lại hang đi, mình còn phải đào nữa. Ấy da, đi nhầm rồi. Lần sau cô Lì xuống câu cá tiếp. Bây giờ mình đi lên chứ đã. Xong mình vào lại để mình đào đầy ra cái thùng này đã. Mình chưa có đầy thùng nữa. Được có 2 cục pha lê thôi. Bỏ vô, lượm hết. Không ra được cái hầm.
bỏ vô luôn. Bỏ vào. Mới làm được một món mà tùy bỏ rồi, bỏ sót rồi. Không thấy được cái hầm luôn. Ra cái hầm này, vừa nói hên quá. Để mình leo xuống chứ. Yeah, bỏ vô. Xuống hầm nào. Hầm nữa, hầm này đi, mình đào hết luôn. Một món. Lụm luôn. Xuống nào, thêm một hầm nữa. Đừng xuống sâu quá đào không có gì đâu. Bỏ vô. Bỏ vào. Không xuống đâu. Trời, không có gì hết vậy. Buồn hiu. Bỏ vô. Bỏ luôn. Các bạn hãy đăng ký là thành viên của Culi TV để là người nhận được những video đồ chơi và video game mới nhất nha. Không may mắn rồi. Thôi mình đào lẹ đi, mình về luôn. Không thấy có gì hết vậy. Đá nữa, văng vô luôn rồi. Nữa, văng vô nữa. Cố lên. Chỗ này chắc mình về sớm rồi. Yeah. Xuống hầm nữa nào. Hầm này có vẻ nhiều đó. Mệt quá. Yeah. Thấy pha lê là thấy yeah rồi. Đá cuội không? Thôi, full thùng rồi, đi về thôi. Đi tham quan xung quanh khu nhà của mình nữa chứ. Được 5 trái táo là vui rồi. Mình qua mình xin nâng cấp cái đồ vắt sữa bò của mình nữa. Nhầm, cô này nó nhầm. Cái máy để ép bánh phô mai, phô mát. Dùng sữa bò để ép ra, bỏ những cái máy ra sẽ ra phô mát. Hay lắm. Còn về chăm sóc bò gà và gặp bảy chú lùn mà bảy chú lùn qua làm việc cho mình nữa. Đi thôi. Thật là nhiều việc đúng không các bạn? Ok, bán. 1, 2, 3. Trời là 3 viên. Đây. Hên quá. Các thợ rèn có nhà. Mùa này mới có pha lê thôi. Emerald Tool. Mayonnaise master là cái gì ta? Mình thử coi. 20.000 tiền lận. Mua luôn. 5 ngày, yes.
mình tặng 7 chú lùn luôn. Vườn rau của ông rượu, ông bán rượu, ông hết luôn rồi. Mùa này là sạch hết. Bữa sau cô Lì sẽ đi đào vàng và lên núi, lên mút trên ngọn núi luôn để xem có gì trên đó. Còn bây giờ cô Lì phải qua 7 chú lùn rồi, bận quá. Và bữa tới nữa mình sẽ ra biển xem như nào. Ra biển. Còn bây giờ mình phải mua này tặng 7 chú lùn. Nhờ 7 chú lùn qua giúp mình nhiều việc để làm lắm các bạn ơi. Sao bỏ đúng này rồi. Các bạn nhớ like, share và đăng ký kênh Cu Lì TV nha. Thank you very much. Ok. Cô Lì không biết ông bán dâu ở đâu nữa để mua trồng dâu. Đi nào, hết rồi. Tặng cho bạn đỏ. Tặng cho mỗi bạn đỏ thôi, cho lên trái tim. Quên mùa này không biết có là sinh nhật của ai không nữa. Mình thử mình tặng hết các bạn này coi. Không lấy pha lê hả? Không lấy pha lê luôn, mấy bạn này không thích pha lê. Thank you very much. Rồi, nhờ các bạn đến giúp cô Lì nữa nha. Take care of animal. 1 tuần. Một tuần luôn. Mình xem trái tim các bạn có lên chưa? Lên lại rồi, mừng quá. Bạn màu vàng lười biếng quá nha. Các bạn này đều sợ làm việc hết. Làm việc giúp tôi đi, cho quà mà. Hello. Hello, Cu Lì TV. Bạn một tiếng dễ thương quá. Một bạn nữa xong rồi. Rồi chúng ta về thôi. Về nhà.
và chăm sóc bò gà. Mùa đông thật đẹp. Ngày mai có tuyết rơi đó, ngày mai mình ra đường thì gặp tuyết rơi nha các bạn. Đẹp lắm á. Wow, quảng trường của chúng ta nè, chuẩn bị có lễ hội đua chó rồi. Về nè, về chăm sóc bò, gà, cừu, bò và cừu thôi, gà chăm sóc rồi. Wow, và các bạn ơi, các bạn thấy game này hay, hãy bấm like, share và đăng ký kênh Cu Lì TV nha. Cu Lì trên đây thôi, bây giờ Cu Lì sẽ nghỉ, và lát nữa Cu Lì sẽ chăm sóc bò gà sau. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, chào tạm biệt, bye bye.